Vũ trụ rộng lớn đến mức nào? Vậy ranh giới của vũ trụ là gì? Video này sẽ giúp bạn khám phá câu trả lời. Giờ đây, chúng ta sẽ bắt đầu một hành trình. Từ trái đất đến vùng già của hệ mặt trời. Sau đó đến dải ngân hà. Vượt qua những siêu cụm thiên hà khổng lồ. Và cuối cùng đến rìa của vũ trụ. Để khám phá bí ẩn cuối cùng về ranh giới vũ trụ. Điểm dừng chân đầu tiên trong hành trình của chúng ta là mặt trăng. Mặt trăng còn được gọi là Thái Âm. Vào năm 1969, phi hành gia Neil Armstrong của sứ mệnh Apollo đã để lại dấu chân đầu tiên của loài người trên bề mặt mặt trăng. Tiếp theo, chúng ta đến sao Kim. Bầu khí quyển của sao Kim chứa 96% co, gây ra hiệu ứng nhà kính cực đoan, khiến nhiệt độ bề mặt lên đến 462 độ Bách phân đến cực kỳ khắc nghiệt. Đôi khi, vào ban đêm, nếu bạn nhìn về phía tây nam, thấy một ngôi sao sáng rực, thì đó rất có thể là sao Kim. Sao Thủy là hành tinh nhỏ nhất trong hệ mặt trời, đồng thời cũng là hành tinh gần mặt trời nhất. Mặt trời phát sáng và tỏa nhiệt như một quả cầu lửa. Nhờ các phản ứng nhiệt hạch diễn ra không ngừng bên trong nó. Tuy nhiên, nhiên liệu hạt nhân trong lõi mặt trời cũng sẽ cạn kiệt một ngày nào đó. Và khi đó, mặt trời sẽ đi đến hồi kết. Trái đất là hành tinh thứ 3 tính từ mặt trời. Khoảng cách trung bình từ trái đất đến mặt trời được gọi là một đơn vị thiên văn, tương đương khoảng 150 triệu km. Ở khoảng cách này, ánh sáng mặt trời mất khoảng 8 phút để đến được bề mặt trái đất. Hỏa tinh là một hành tinh sa mạc. Bề mặt của nó đầy những đồi núi và dấu vết địa chất trong quá khứ. Tuy nhiên, hỏa tinh cũng nằm trong vùng có thể sinh sống và có một số điều kiện giống với trái đất. Do đó, hỏa tinh đã trở thành mục tiêu nghiên cứu trọng điểm của nhiều quốc gia. Sau khi vượt qua vành đai tiểu hành tinh, chúng ta đến Mộc tinh. Mộc tinh là một hành tinh khí khổng lồ, không có bề mặt rắn chắc. Vết đỏ lớn hình bầu dục trên Mộc tinh thực chất là một cơn bão phản xoáy khổng lồ, có kích thước đủ để chứa từ 2 đến 3 trái đất. Tiếp theo là Thổ tinh. Bạn có thấy những mảnh băng nhỏ không đếm xuể kia không? Chúng chính là những thành phần tạo nên vành đai của Thổ tinh. Vào tháng 7 năm 2013, tàu thăm dò Cassini của NASA khi quan sát Thổ tinh đã chụp được bức ảnh chứa cả trái đất trong khung hình. Điểm xanh bé nhỏ đó chính là hành tinh của chúng ta. Ở rìa ngoài cùng của hệ mặt trời là Thiên Vương tinh và Hải Vương tinh. Hai hành tinh này là anh em song sinh và đều thuộc nhóm hành tinh băng khổng lồ, do trong khí quyển chứa một lượng lớn khí methane. Chúng có màu sắc đặc trưng như chúng ta thấy. 8 hành tinh này xoay quanh mặt trời, cùng nhau tạo nên hệ mặt trời. Khi chúng ta tiếp tục tiến về rìa vũ trụ, chúng ta nhận ra rằng hệ mặt trời của chúng ta chỉ là một điểm sáng nhỏ bé trong vũ trụ bao la. Mỗi chấm sáng nhỏ ở đây là một ngôi sao giống như mặt trời. Mỗi ngôi sao có thể có các hành tinh quay quanh nó. Nếu nhìn xa hơn nữa, chúng ta thấy có hơn 200 tỷ ngôi sao trong dải ngân hà. Tất cả đều tỏa sáng lấp lánh. Chúng cùng nhau tạo nên một thiên hà khổng lồ. Dải ngân hà là một hệ thiên thể rộng lớn, với đường kính lên tới 100.000 năm ánh sáng. Trái đất nằm ở vùng rìa ngoài của nó. Mỗi khi màn đêm buông xuống, vệt sáng trắng kéo dài trên bầu trời chính là một phần của dải ngân hà. Khi chúng ta tiếp tục đi xa thêm 2,5 triệu năm ánh sáng, chúng ta sẽ đến thiên hà tiên nữ. Đây là thiên hà lớn gần dải ngân hà nhất và chứa khoảng 1.000 tỷ ngôi sao. Nhưng ngay cả thiên hà khổng lồ này vẫn chỉ là một phần của nhóm thiên hà cục bộ, bao gồm khoảng 50 thiên hà khác. Nhóm này thuộc siêu đám thiên hà xử nữ, một tập hợp gồm hàng trăm nhóm thiên hà nhỏ hơn. Tuy nhiên, nếu nhìn xa hơn nữa, nhóm thiên hà của chúng ta cũng chỉ là một phần nhỏ trong siêu đám thiên hà xử nữ.
Siêu đoán này bao gồm khoảng 100 cụm thiên hà và nhóm thiên hà nhỏ hơn, tạo thành một tập hợp lớn hơn. Mỗi điểm sáng mà bạn thấy ở đây đều là một thiên hà khổng lồ, bao gồm cả dải ngân hà của chúng ta. Cũng chỉ là một điểm sáng nhỏ bé trong đó, nhưng ngay cả siêu đoán xử nữ cũng chỉ là một phần rất nhỏ của vũ trụ. Giờ đây, chúng ta sẽ tăng tốc đến rìa vũ trụ. Trên đường đi, chúng ta thấy vô số thiên hà. Mỗi thiên hà chứa hàng trăm tỷ ngôi sao. Có thể còn nhiều hơn cả tất cả hạt cát trên các bãi biển trái đất. Vì khoảng cách rất xa và tốc độ ánh sáng có giới hạn. Ánh sáng từ mặt trời mà bạn thấy thực ra đã phát ra 8 phút trước. Ánh sáng từ thiên hà tiên nữ đã mất hơn 2,5 triệu năm để đến được chúng ta. Vậy nếu chúng ta nhìn đủ xa, chúng ta có thể thấy những hình ảnh từ thời điểm vũ trụ mới ra đời không? Trước khi chạm đến ranh giới vũ trụ, chúng ta có thể chứng kiến quá trình hình thành thiên hà, cũng như sự ra đời của những ngôi sao khổng lồ đầu tiên. Và sau đó, chúng ta sẽ thấy ánh sáng cổ xưa nhất trong vũ trụ. Đây chính là lúc chúng ta đến đích của hành trình khám phá này. Rốt cuộc, rìa của vũ trụ là gì? Câu trả lời đang ở ngay trước mắt. Một điểm có mật độ vô hạn, kích thước vô cùng nhỏ, nhiệt độ cực kỳ cao, và độ cong không đến thời gian vô hạn. Đây chính là rìa của vũ trụ, cũng chính là thời điểm cách đây 13,8 tỷ năm, trước khi vũ trụ ra đời. Năm 1927, nhà thiên văn học người Bỉ Guggenheim Merche lần đầu tiên đề xuất lý thuyết Big Bang. Đây là một trong những học thuyết quan trọng nhất trong vũ trụ học hiện đại. Từ một điểm kỳ dị, một vụ nổ lớn đã xảy ra, tạo ra không gian và thời gian, tạo ra ánh sáng và khai sinh vũ trụ. Những mảnh vỡ từ vụ nổ đó đã hình thành nên tất cả các thiên thể mà chúng ta biết ngày nay. Cho đến ngày nay, ánh sáng từ vụ nổ Big Bang vẫn tiếp tục lan tỏa và được kính viễn vọng vô lăng của cơ quan vũ trụ châu Âu ghi nhận lại chi tiết. Đây chính là bức xạ nền 6 sóng vũ trụ, bằng chứng mạnh mẽ nhất cho sự kiện Big Bang. Sau khi chúng ta đến được rìa thực sự của vũ trụ, chúng ta nhận ra rằng trái đất thật nhỏ bé, còn vũ trụ thì rộng lớn vô tận. Nói một cách thẳng thắn, nếu một ngày nào đó trái đất biến mất, vũ trụ vẫn không bị ảnh hưởng dù chỉ một chút. Vậy thì, chúng ta tồn tại trong vũ trụ này để làm gì?